Các bạn biết không, sau khi mình làm video tiếng Anh ngữ thứ nhất, mình nghĩ chủ đề đó hết rồi, không còn gì mà nói nữa. Tuy nhiên, vài tháng sau đó, mình thấy vẫn còn một số cấu trúc ngữ nữa mà mình nên sửa, nên mình làm video tiếng Anh ngữ thứ hai. Và sau đó, mình cũng tưởng chắc chắn tiếng Anh ngữ đã xong. Nhưng trong 6 tháng vừa qua, mình đã tìm ra một vài cấu trúc ngữ nữa, nên mình đành phải làm video tiếng Anh ngữ thứ ba đây. Nhiều khi mình không biết được người Việt đã ăn gì, vì khi mình hỏi What did you have for lunch today? Chẳng hạn, thì mình thường nhận những câu trả lời rất thiếu thông tin. I had rice, I had noodles, I had bread. Bạn có biết người bản ngữ sẽ hình dung kiểu như thế nào nếu bạn nói I had rice for lunch không? Họ sẽ hình dung là bạn đã ăn một bát cơm không? I had noodles và I had bread cũng thế. Theo quan điểm của người Tây, phần cơm, phần bún hoặc phần bánh mì không phải món chính, mà chỉ là một phần bổ sung mình ăn cho nó bụng. Nếu mình đã ăn một suất bún, mình sẽ nói tên của cả món ấy. I had bún bò Nam Bộ. Nếu đã ăn bánh mì, I had a chicken sandwich. còn nếu đã ăn cả một bữa cơm Việt Nam truyền thống thì mình sẽ nói Well, I had some chicken, some stir-fried vegetables, some soup, and some rice too. Lỗi về từ worker này hơi giống lỗi trước. Các bạn cũng thường dùng nó một cách thiếu thông tin. Nhiều khi mình hỏi một học viên So what does your brother do? chẳng hạn, rồi bạn ấy trả lời He's a worker. Ngày xưa khi mình chưa biết nhiều về tiếng Việt, mình thấy rất lung tung về câu trả lời đó và tự nhiên muốn hỏi lại Okay, what kind of worker? Bây giờ mình biết ý của những bạn nói như thế là anh ấy làm công nhân. Nhưng trong tiếng Anh, ai đi làm cũng đều có thể được gọi là a worker. Cho nên từ worker này thường phải có một từ đi kèm để bổ nghĩa cho nó. Ví dụ, công nhân ở nhà máy, bọn mình sẽ gọi là factory workers. Hoặc ở đây là farm workers, office workers, construction workers, rescue workers. Hoặc là gái mại dâm thì có một cách nói giả nói tránh là sex workers. Khi học ngoại ngữ, ai cũng có những lúc nói thừa hoặc nói thiếu. Nhưng ngoài ra, cũng có khi chúng ta vô tình nói một cách bất lịch sự. Bà nấu gà ngon lắm, cháu ăn gà đi. Người Việt hay bị như thế khi sử dụng of course. Ví dụ, có lần một học sinh nói với mình rằng bạn ấy biết lái ô tô, thì mình tự nhiên hỏi Oh really? Do you have a car? và bạn ấy trả lời Yes, of course. Hoặc một lần khác, khi mình kiểm tra trình độ của học sinh mới, mình hỏi một bạn tầm 22 tuổi So are you still a student? và bạn ấy cũng trả lời Yeah, of course. cái đéo gì vậy? Thực ra mình không biết tại sao hai bạn ấy và nhiều bạn khác nữa cứ dùng of course theo cách đó. Tại vì giống tất nhiên hoặc đương nhiên trong tiếng Việt, of course có thể mang ý nghĩa kiểu như Có, đã đáng ra mai nên biết điều đó rồi. có thể các bạn dùng of course hơi nhiều do thói quen nói có chữ bằng tiếng Việt. Và nhiều khi có chữ không hẳn có nghĩa là mày nên biết điều đó, sao mày hỏi kỳ cục thế? Mà chỉ có tính chất nhấn mạnh ý khẳng định ấy. Ví dụ như Bạn có con chưa? Có chứ, vài đứa rồi. nhưng ở trường hợp đó, thay vào of course thì các bạn nên nhấn mạnh ý khẳng định bằng một cụm từ khác như I sure do. So do you have kids? I sure do. 7 of them. Hoặc là nhấn mạnh bằng ngữ điệu và ngôn ngữ cơ thể thôi. So do you have kids? Yep. Và chỉ dùng of course khi người ta hỏi gì đó thực sự hiển nhiên. Và bạn có sinh con bằng cách làm ABC không? Yeah, of course. Trong hai video trước, mình đã quyết định không nói về câu này. Vì lúc đó mình thấy chỉ có các học sinh cấp 1 nói như thế. How are all of you today? I'm fine, thank you, and you? Nhưng gần đây, mình cũng gặp khá nhiều người lớn nói I'm fine, thank you, and you? Nên mình thấy mình phải sửa nó. Và thậm chí nếu bạn không sử dụng câu đó nữa, mình cũng muốn giải thích cho bạn hiểu nó bất tự nhiên đến mức nào. Nó bất tự nhiên ở ba chỗ khác nhau. Phần bất tự nhiên nhất là chữ thank you này. Cảm ơn người ta vì đã hỏi how are you không, nghe trang trọng quá. Có thể mình sẽ nói như thế khi gặp một người thực sự quan trọng, như sếp mới hoặc là tổng thống. And how are you today, Dan? Oh, very well, Mr. President, thank you. Nhưng với bạn bè, đồng nghiệp hoặc là các thầy cô thì không bao giờ cảm ơn vì điều đó. Phần bất tự nhiên thứ hai là từ fine này. Có khi mình dùng nó khi trả lời how are you, nhưng thường là khi mình thấy người hỏi không quan tâm lắm. Ví dụ như Oh, hey, how are you? I'm fine. nhưng khi họ hỏi một cách thật lòng Hey, Dan, how are you? thì mình sẽ nói I'm good. hoặc là I'm great. còn nếu mình chỉ thấy ổn hoặc bình thường thì chắc mình sẽ nói I'm alright. hoặc là I'm okay. và các bạn chú ý ngữ điệu nhé. Đừng nói I'm okay. mà là I'm okay. vậy mình đã bỏ phần thank you rồi và sửa I'm fine thành I'm alright. Còn phần and you thì sao? Nó nghe cũng trang trọng quá. Trường hợp này, đa số người bản ngữ sẽ nhắc lại câu hỏi how are you thôi. Hey, Dan, how are you? I'm great, how are you? Hoặc một cách hỏi khác cũng thường gặp là how about you? I'm good, how about you? Còn một cách hỏi rất ngắn gọn chỉ được sử dụng với người quen là yourself. I'm alright. Yourself? Vậy bây giờ, các bạn biết vài cách chào hỏi tự nhiên hơn.
Còn nếu bạn làm giáo viên cấp 1 hoặc là có con tầm tuổi đó, thì làm ơn đừng dạy các con phản ứng về câu hỏi How are you như một con robot này. I'm fine, thank you, and you? Mình đã nghe nói là học sinh Việt Nam thường ngại về việc đưa ra ý kiến của họ trong lớp học. Nhưng theo kinh nghiệm của mình thì trong lớp học tiếng Anh, họ cũng rất sẵn sàng. Nhưng có một vấn đề là trong bài viết, họ hãy diễn đạt ý kiến của họ theo cách sau. Tumson is a great dancer. I think so. Hoặc là The Tô Lịch is the most beautiful river in Hanoi. I think so. Mình biết các bạn hãy viết theo cách ấy bằng tiếng Việt. Tumson nhảy rất hay, mình nghĩ thế. Nhưng trong tiếng Anh, cấu trúc đó có vẻ hơi ngây ngô. Các bạn nên viết I think Tumson is a great dancer thôi. Ok, mình sẽ làm theo truyền thống. Cả hai video tiếng Anh ngồi trước đã kết thúc video hay xuất hiện trong tin nhắn của các bạn. Nên có lẽ video này cũng nên kết thúc như thế. Khi gặp phải chuyện buồn thì các bạn hãy viết trong tin nhắn là hu hu hoặc là hic hic. Ví dụ như You're not coming to my party? Hu hu. Hoặc là You don't want to be my friend anymore? Hic hic. Bên mình chẳng ai viết như thế cả. Đặc biệt là cái hic hic này. Ở nước mình đó không phải tiếng khóc mà là tiếng nấc. Fuck. Trong tiếng Anh, tiếng khóc là boo-hoo. You're not coming to my party? Boo-hoo. Hoặc cũng có thể là wow. You don't want to be my friend anymore? Wow. Nhưng thực ra tốt hơn nữa là các bạn không viết tiếng khóc gì cả. Với người Tây như mình, cái đó có vẻ rất trẻ con. Tốt nhất là các bạn chỉ viết You don't want to be my friend anymore? Oh, that's sad. Okay, kết thúc ở đây. I cheated, I used an onion. Các bạn ơi, mình muốn thông báo một điều thật tuyệt vời. Kênh của Dan có áo phông rồi. Bạn có thể mua một chiếc ở princetown.vn/Dan Howard. Hiện có 6 mẫu. Học tiếng Anh cùng Dan, I thương you, bum gun, quit your bitchin', I really like English, và mẫu mình thích nhất, this shirt is the shit. Princetown ship hàng toàn quốc và bạn có thể trả tiền khi nhận hàng. Mua áo phông là một cách để ủng hộ kênh của Dan và để trông thật ngầu nữa. Later.